Xưởng Mỹ nghệ Tài An xin giới thiệu tới quý khách hàng bộ cửa võng tứ quý Mai Điểu. Bộ cửa võng được chạm khắc tứ quý, tùng, cúc, trúc, mai, tượng trưng cho 4 mùa trong năm, mang ý nghĩa quanh năm hành thông, vạn sự tốt lành. Phía trên là hình ảnh chim điểu bay lượn, biểu trưng cho cát khí, điều lành và sự hưng vượng. Phía dưới là tích tùng, hươu, thể hiện phúc lộc, trường thọ, gia đạo bền vững, con cháu sum vầy. Tổng thể bố cục hài hòa, đường nét đúc chạm được xưởng hoàn thiện thủ công, họa tiết kênh bong, tỉ mỉ phù hợp với nhiều không gian thờ tự khác nhau. Ngoài cửa võng, xưởng Mỹ nghệ Tài An còn thiết kế, sản xuất, thi công, lắp đặt trọn gói nội thất, nhà thờ tư gia, nhà thờ họ, từ đường với các sản phẩm thờ tự truyền thống như bàn thờ, hoành phi, câu đối, cuốn thư ngày thờ, khám thờ và các sản phẩm thờ cúng khác. Quý khách có nhu cầu tư vấn, vui lòng liên hệ số điện thoại Zalo 0977 368 889.